Chào các bạn, hôm nay chúng mình cùng vào bếp nấu món bún cá rô đồng thanh mát ngày hè nha. Đầu cá và xương cá mình sẽ cho nước vào hầm để lấy nước ngọt làm nước dùng. Mình sẽ cho vào đây gừng và hành ta đập dập. Thêm một củ hành tây nữa nhé. Phần thịt cá mình đem cắt miếng vừa ăn và ướp vào đây gừng và hành băm nhỏ. Thêm một thìa canh nước mắm, ít hạt tiêu, bột canh và hạt nêm, đường. Bây giờ mình sẽ chiên đậu hũ. Thịt cá bây giờ đã ngấm gia vị, mình sẽ cho vào đây một ít bột chiên giòn và mang đi chiên nha. Khi chiên cá mình sẽ đậy lên cái tấm chống bắn dầu nha. Cái tấm này nó sẽ vừa giúp cho mình không bị bắn dầu lên mặt và cái miếng cá nó sẽ không bị hắt hơi. Vì cá đã được ướp một lớp bột chiên giòn bên ngoài cho nên là khi mình chiên cá nó cũng không có bị bắn nhiều. Cá đã chiên xong, bây giờ là đến công đoạn làm nước dùng cho món bún cá. Cà chua mình thái miếng cau, hành tím đập dập thái nhỏ, thì là thái nhỏ. Ở đây mình có một chút rau ngót. Rau này ăn rất là hợp với bún cá. Bạn nào không thích ăn rau ngót thì có thể thay bằng rau cần nước. Mình sẽ phi thơm hành và xào qua cà chua. Nước dùng mình sẽ vớt hết xương vút bỏ đi nha. Chà thơm lắm. Gừng và hành nó khử hết cả mùi tanh của cá rồi cho nên cái nước dùng này rất là thơm luôn. Cà chua thì là mình chút vào nồi. Bây giờ mình sẽ nêm thêm vào đây nước mắm 2 muỗng, đường 3 muỗng, bột canh 1 muỗng, hạt nêm 1 muỗng và nửa chén giấm bỗng nếp nha. Cái món bún cá này ngon hay không quyết định ở cái giấm bỗng nếp này. Các bạn nhớ cố gắng tìm được cái giấm bỗng nếp nha, nó thơm. Wow, rồi nước dùng của mình đã xong. Bây giờ thì trình bày ra tô thôi. Món bún cá thanh mát này ăn vào mùa hè thì rất là hợp lý. Các bạn thích video có thể like, đăng ký kênh và chia sẻ giúp mình nha. Mình xin cảm ơn.